trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ thử review một trong những cái công cụ mình thấy đang rất là hot. Nó tên là Find My. Cái công cụ này giúp chúng ta có thể tìm được những người anh em hoặc là những người họ hàng xa thất lạc bằng hình ảnh. Và hãy xem cái công cụ này như thế nào nhá. Thực ra mình chém gió vậy thôi, thực sự thì đây không phải là công cụ giúp chúng ta có thể tìm được anh em họ hàng. Nhưng mà cái đặc điểm của cái mã nguồn Find My này thì khi mà các bạn upload một cái bức ảnh lên thì nó sẽ dùng cái thuật toán của nó sẽ tìm những cái gương mặt tương tự như vậy. Chính vì thế vì sao mình lại nói nó sẽ giúp mình có thể tìm được những người anh em họ hàng các thứ. Tại vì sẽ có rất nhiều người ở trên thế giới này có gương mặt giống nhau. Và Find My thì nó sẽ lọc những cái, nó sẽ search trên các nền tảng Facebook, YouTube hoặc là trên các cái mạng xã hội để làm sao khi mà cái bức ảnh các bạn upload lên thì nó sẽ tìm thấy những gương mặt có điểm tương tự như là mắt, môi, mũi, miệng chẳng hạn. Rồi, đó là một chút thông tin mình có tìm hiểu được về cái phần mềm Find My này. Thực sự thì đây là một cái mã nguồn cũng rất là hay luôn. Nó có thể là một phần mềm đại khái là giúp tìm kiếm những cái hình ảnh tương đồng này. Nhưng ngoài ra thì nó cũng sẽ là một công cụ hết sức đắc lực giúp mà khi những người mà nhà lập pháp này, các nhà điều tra phá án hoặc là bên công vụ ấy, họ sử dụng cái thuật toán này để tìm kiếm những đối tượng chẳng hạn, thì thật sự nó là một công cụ rất mạnh. Rồi bây giờ chúng ta dùng thử Find My nhá. Anh em có thể Google đánh tìm là Find My, Find My đó. Ở đây thì ngôn ngữ của nó thì đang hỗ trợ là tiếng của nó là tiếng Bồ Đào Nha, Poland là tiếng Ba Lan, là của những cái nhà sáng lập, tiếng Anh và cả China nữa. Khả năng là ông này liên kết với ông Trung Quốc đấy. Đây này, một chút giới thiệu này. Đó, anh em chỉ cần việc up ảnh lên nó sẽ search ra này đó. Bây giờ chúng ta sẽ dùng thử nhá. Cái mã nguồn này từ năm 2017 luôn. Đây là một phần mềm mà đang rất nhiều người tò mò. Rồi, giao diện đầu tiên các bạn sẽ dùng là Face Search, anh em bấm vào đây. Rồi, bây giờ mình có thể là một là các bạn có 3 tùy chọn. Chúng ta upload ảnh này, chụp ảnh này, hoặc là paste cái image, tức là paste cái link của đường dẫn, mình có thể chụp ảnh luôn. Rồi, ví dụ nhá, mình sẽ chụp luôn cái mặt của mình. Như vậy là không truy cập được camera anh em ạ. Như vậy cái tính năng đầu tiên mình dùng đây là cái này không được. Đó. Thôi mình sẽ sử dụng tính năng upload nhá. Rồi, để upload thì mình sẽ tìm một cái bức ảnh chân dung. Tìm một bức ảnh chân dung anh em. Bây giờ phải tìm được cái data chân dung cơ. Đây nào. Đây. Đây, ví dụ mình lấy ảnh của bạn này, một khuôn mặt của bạn này, bây nó sẽ search này. Đó. Đây, nó sẽ sổ ra những cái hình ảnh mà giống với cái ảnh ở đây. Đây là cái ảnh mà chúng ta upload lên này. Đây, từ đó thì nó sẽ hiện lên những cái hình ảnh mà có cái nét mặt nó giống thôi. Đó. Đó. Đấy, có rất nhiều gương mặt giống với cái ảnh này. Đây này. Đó. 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 Đấy, rất nhiều, thật ảnh trẻ con các thứ rồi. Đó. Rồi, mình sẽ thử một cái ảnh khác nhá. Mình sẽ thử một cái ảnh khác. Đây. Ví dụ cái ảnh nào làm sao nó hiện rõ được khuôn mặt ấy, ví dụ như cái ảnh này. Cái ảnh đây, ta sẽ search xem. Bắt đầu search này. Đấy. Đấy, ôi giống thế, không nhận giống cái gương mặt này. Bạn này là người Việt Nam mà đây ra toàn là những người Ấn Độ các thứ, khuôn mặt giống nhau này. Khuôn mặt tròn. Đại khái nó sẽ bắt theo mình nghĩ là cái Find My này nó sẽ lọc các khuôn mặt từ mắt, môi, mũi, miệng này. Đó. Đấy, nó sẽ lọc trên cả YouTube này. Đó. Trên Tumblr, trên rất nhiều nguồn, Facebook, Twitter. Đó. Đấy, anh này mình chỉ giống ấy. Cái này thì nó sẽ rất phù hợp đấy anh em mà mình có ảnh bạn bè, mình có thể là lấy cái ảnh của bạn mình này, mình up lên đây và mình sẽ search cái này và mình sẽ tìm xem là một cái khuôn mặt là giống nhất và mình sẽ xếp cái ảnh ấy về và gửi cho cái bạn của mình và bảo đây là người anh em thất lạc. Mình nghĩ rằng đây là một trò rất là vui luôn. Đó.
Đúng là nó là công cụ tìm những anh em thất lạc trên khắp thế giới luôn. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ thử cái ảnh của mình nhá, để xem nào. Không dùng ảnh người khác nữa, chúng ta sẽ dùng một cái ảnh của mình đi. Rồi mình có một chút data ảnh ở đây, đấy, ảnh đây này, đây, cái ảnh này, cái ảnh mặt vênh lên, chúng ta search xem nào. Search. Xem nhá. Thông minh đấy đúng không ạ? Nó ra ngay thêm một cái ảnh timeline của kênh Văn Hóng này. Ở đây là một cái ảnh mà trước mình có làm video review về cái chung cư 1 tỷ 8 của Galaxia ở Gamuda ấy. Anh em nào xem video này rồi chắc là sẽ nhớ cái video này. Ông này cũng giống mình thế. Giống kiểu khuôn mặt đeo kính ấy. Đấy, cái mũi, cái mồm ấy. Anh cũng giống này. Không nhận giống hết không ạ? Có cả ông Vinh Vật Vờ cũng giống mình. Ông Vinh Vật Vờ này. Có nhận mấy ông người giống này. Ông này thì không giống lắm, mặt này tròn này. Ông này nhìn giống. Ông này giống ông Vinh Vật Vờ ấy. Cả anh Đức này. Anh Đức cũng giống này. Rồi thử một cái ảnh khác ấy các bạn. Mình thấy phần mềm này nó cũng thông minh phết đấy. Nó lọc ngay ra là kênh Văn Hóng là cũng khiếp rồi. Mình sẽ thử một cái ảnh khác. Chúng ta sẽ search xem nào. Xem nào. Nó lại ra kênh của Văn Hóng anh em ạ. Thật thật. Thông minh ấy. Ông này cũng nhìn cũng giống mình phết đấy. Mặt hơi béo này. Một ông này ở Campuchia sao đó, Mesubraka Grab cái gì đấy. Đó. Không giống lắm. Tất nhiên là cái thuật toán thôi chứ nó không phải là thuật toán 100%, nhưng mà đại khái nó cũng lọc ra được một số cái gương mặt mình thấy là cũng rất là giống. Ông này giống phết này. Đấy này, ông sẽ có cả gay đấy. Rồi. Một lưu ý nữa rằng ở cái bản chúng ta dùng free này thì nó sẽ không có tính năng tải ảnh về nha các bạn. Đây này. Đó, nếu mà chúng ta muốn tải được cái ảnh này về, các bạn sẽ phải là mua cái bản free mất là khoảng 10 đô, là khoảng 250. Đó, no thank. Đây mình không thấy khả năng tải về được cơ. Nhưng mà đại khái anh có thể cắt trơ cái này hình này mà được mà. Mình có thể dùng công cụ slip này. Mình có thể cắt được cái ảnh này mà có gì đâu. Đó. Đấy, vẫn có thể cắt được cái ảnh này ra mà. Và có một điều rất đáng nói, Filmai đang là một công cụ cho phép tìm kiếm khuôn mặt của người dùng trên Internet dựa trên ảnh khuôn mặt do người ta cung cấp. Và cái phần mềm này thì được phát triển ở một công ty đến từ Ba Lan. Và Filmai là công cụ hoàn toàn miễn phí cho các bạn có thể tải lên khuôn mặt của một con người bất kỳ. Có thể ảnh của bạn, ảnh của người thân, hoặc là các bạn muốn cho này đó, các bạn có thể lấy một cái ảnh của người ta, các bạn up lên. Và sau khi cái bức ảnh này nó được tải lên thì thuật toán nhận diện khuôn mặt của Filmai nó sẽ tìm và trả về các khuôn mặt của người đó trên các website phổ biến như là YouTube, Tumblr, WordPress, Facebook chẳng hạn. Và cái hoạt động của Filmai thì nó không khác gì với phần mềm Clearview AI. Và dịch vụ này đang được sử dụng bởi các cơ quan hết sức đặc biệt như là cảnh sát, Interpol chẳng hạn, và các nhà sáng lập mà mua thương hiệu ở trên rất nhiều quốc gia. Và theo một số thông tin ý, thì thuật toán của Filmai thì tất nhiên là nó chưa thể mạnh bằng cái phần mềm của cảnh sát họ đang dùng. Và thêm vào nữa là cái nguồn data mà nó search các cái ảnh ý, thì nó đang hạn chế một số các website thôi, chỉ như YouTube, Tumblr, Facebook chẳng hạn, nó sẽ rất là hạn chế. Và trên website chính thức của Filmai thì website này chia sẻ rằng cái mục đích của công cụ này là bảo vệ quyền riêng tư và tránh việc lạm dụng các hình ảnh. Và tất nhiên thì không phải loại trừ một số người cố tình tải ảnh của họ lên mạng xã hội và biến Filmai thành công cụ theo dõi, nó gọi là stalk chẳng hạn. Và tất nhiên cái Filmai này thì mặc dù là chúng ta tải lên miễn phí, nhưng mà nó vẫn sẽ tìm cách để moi tiền của những người sử dụng. Và để tạo ra doanh thu thì Filmai nó sẽ cung cấp một gói trả phí cho phép người dùng biết được cái hình ảnh mà khi mà nó search ra ấy, nó search từ các mạng xã hội, các web, thì nó sẽ gửi thông báo nếu có hình ảnh mới của người đó tải lên, tức là tối đa được 25 người. Có thể nói rằng Filmai thì là một công cụ tìm kiếm khuôn mặt khá hiếm nhưng không hề mới. Vào năm 2016 thì một cái hãng công nghệ của Nga đó tên là Entech thì nó cũng đã ra mắt một cái ứng dụng tên là Fireface với tính năng tương tự của Filmai. Và dịch vụ này thì đã bị đóng cửa bởi cái dịch vụ đó thì đã được chuyển sang là dùng cho chính phủ của Nga.
Tức là chính phủ họ đã thu nạp cái phần mềm đó về để sử dụng riêng. Và cái tính năng tìm kiếm bằng hình ảnh thì không phải ngoài phim hay là Firefox chẳng hạn. Cái tính năng tìm kiếm hình ảnh bằng khuôn mặt này thì Google ngày xưa họ cũng đã sử dụng. Tuy nhiên thì nó không sử dụng cái thuật toán như của phim AI. Và theo chính phim AI, cái sự khác biệt của phim AI đối với Google đó là cái tính năng tìm kiếm hình ảnh của Google thì nó sẽ dựa trên là siêu dữ liệu gọi là metadata và liên kết với hình ảnh của website dựa trên sự giống nhau của các thành phần, phông nền, thuộc tính nhưng mà không phải là sinh trắc học. Do đó là nếu cái hình ảnh mà tải lên chân dung mà nó không có phông nền thì Google nó sẽ trả về những hình ảnh chân dung có phông nền tương tự vong nhưng mà cái mặt thì không giống nhau nhưng mà cái phông nền thì giống nhau. Đại khái nó chỉ tóm được cái phông nền thôi. Và một cái điều đặc biệt nữa của phim AI tức là họ có chia sẻ rằng những người làm về pháp luật ấy có thể ký một hợp đồng riêng với họ để có thể tìm kiếm được các hình ảnh, tức là họ có sẵn thuật toán rồi, họ có thể tìm được cái dữ liệu ở trên các website ngầm, các cái darknet website hoặc là các deep web chẳng hạn. Và ngoài ra thì phim AI họ cũng hợp tác với hãng là Periscope. Đó là một cái hãng mà chuyên cung cấp các phần mềm điều tra của các nhà lập pháp để cung cấp hình ảnh và video. Và ngoài ra thì mình thấy rằng phim AI họ cũng có quảng cáo rằng họ đã hợp tác với rất nhiều tổ chức để sử dụng cái thuật toán của họ để tìm kiếm những trẻ em bị mất tích hoặc là những người bị lạc hoặc là những đứa trẻ bị bắt cóc chẳng hạn. Nó cũng là có những cái điều gì đó rất là tốt đẹp. Tuy nhiên có một điều rằng rất nhiều người thắc mắc liên quan đến phim AI, đó là làm như thế nào mà công cụ này có thể lấy dữ liệu từ khuôn mặt người và hợp đồng với các nhà lập pháp ra sao để có thể lấy được data và sự chính xác của thuật toán của phim AI cũng là điều khiến người ta rất là lo lắng luôn. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta cũng đã tìm hiểu về một trong những cái công cụ mà tìm kiếm những khuôn mặt họ hàng giống cái ảnh của chúng ta nhất ở trên thế giới. Đó chính là công cụ phim AI. Một công cụ mình nghĩ rằng đây là một cái mã nguồn nó cũng khá là thú vị và cũng như tìm hiểu về nó. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Xin chào các bạn.